Miếng đầu tiên luôn bị bạn gái ăn mất. Ngon không? Để tôi thử xem. Không phải chứ, vừa rồi hỏi cậu có ăn không, cậu nói không ăn, sao giờ lại ăn của tôi? Tôi chỉ nếm thử thôi mà. Nếu cậu đã thích nếm thử thì tôi cũng thích nghịch thử. Bát chảo mà không canh để khô hết cả rồi, cho tí nước vào thôi. Cậu nhìn cái gì mà nhìn, chưa thấy người đẹp trai bao giờ hả? Chế nhiều vậy mặn lắm đừng ăn. Cô ấy nói tình cảm giờ nguội lạnh rồi nên tôi cho tí mù tạt hâm nóng nó lên. Bánh kẹp để trên bàn đó, tự lấy đi. Lần sau còn ăn nữa không? Được rồi mà, không cần cảm động đến khóc vậy đâu.